Tìm thấy nơi sinh sống của cô dâu bị tố bom 150 môn gỗ ở Điện Biên. Công an thành phố Điện Biên Phủ đang vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc. Một nhà hàng bị bom 150 mâm gỗ xảy ra trên địa bàn và bước đầu đã xác định được những người có liên quan. Và liên quan đến vụ việc nhà hàng bị bom 150 mâm cỗ cưới, thì ngày 1 tháng 10 trao đổi với phóng viên, thì đại diện nhà hàng cho biết họ đã tìm được địa chỉ của nhà cô dâu, còn phía chú rể thì vẫn chưa tìm được. Cô dâu thì sinh sống ở xã Mường Phăng, chúng tôi sẽ cùng với người nhà vào để nói chuyện và làm việc. Còn chú rể thì sống ở xã Thanh Nưa, chúng tôi không liên lạc được, đại diện nhà hàng chia sẻ. Cùng ngày thì Thượng tá Vũ Xuân Dương, trưởng công an thành phố Điện Biên Phủ cho biết, đơn vị này đã tiếp nhận đơn trình báo của chủ cửa nhà hàng. Hiện tại thì chúng tôi đang vào cuộc xác minh và bước đầu đã xác định những người có liên quan đến vụ việc này. Và khi nào có thông tin cụ thể thì chúng tôi sẽ thông báo cho báo chí sau, Thượng tá Vũ Xuân Dương chia sẻ. Và theo chia sẻ thì nhà hàng đã hỗ trợ dựng dạp ngoài đường, chuẩn bị mâm cỗ theo đúng kế hoạch. Và đến khoảng 11 giờ 30 trưa cùng ngày thì cô dâu, chú rể và con khách hai bên không xuất hiện. Chủ nhà hàng nhận được thông báo từ phía khách hàng rằng sẽ rời cỗ xuống 14 giờ chiều. Nhưng đến thời điểm này thì vẫn không thấy một ai. Và quá bất lực thì phía nhà hàng đã đăng tải câu chuyện lên mạng xã hội và kêu gọi những người dân đến giải cứu 150 mâm cỗ và giảm giá từ 1.500.000 đồng xuống còn 500.000. Và trao đổi với nhóm phóng viên thì đại diện nhà hàng cho biết do gia đình cô dâu, chú rể là khách hàng quen nên không bắt đặt cọc trước. Và tổng số tiền 150 mâm cỗ giá trị khoảng hơn 200 triệu đồng. Cảm ơn những tấm lòng của tất cả các bác, các ông bà. Chưa đây. Còn gì không? Hỏi xem còn gì không có thông báo. Em gọi được Lâm ra đây anh được đấy. Anh Lâm ở trên phường, anh gọi về anh xem anh về được. Về đây lâu rồi. Thôi cố gắng em ạ, coi như cái vận cái hạn. Không gọi được. Gọi đi để anh check cam để anh xem mặt cô dâu chú rể như nào. Check cam. Anh gọi anh Long, em không cần điện thoại. Anh bận đi này. Không biết được đang buồn với ai, đang nói chuyện với ai đâu. Lên à? Và xin thông báo tới các bác các chú là có những chiếc xe máy đang ở phía ngoài dạp cưới thì chúng ta di chuyển giúp ban tổ chức nha, tránh việc ùn tắc giao thông ạ. Đó nha, các bạn thông cảm nha, ai chậm thì hết rồi nha. Đấy, người dân Điện Biên đã ủng hộ mua hết rồi. Đã có tấm lòng hảo tâm ủng hộ với nhà hàng. Đến giờ phút này không biết nói gì hơn, cảm ơn rất là nhiều ạ. Đây cô dâu chú rể đây. Thế là có thật đấy, không phải cô dâu chú rể đây. Đấy. Cô dâu chú rể đến đặt thật nhé chứ không phải là lừa đảo đâu. Đặt thật nhưng hoãn không cưới nữa. Dạ vâng, đang đẹp đấy. Đấy. Và xin được thông báo tới các bác trong đơn vị lắp ráp là biết là các bác mệt rồi nhưng mà các bác cố gắng là hỗ trợ với ban tổ chức là chúng ta sẽ cùng dỡ dạp để tránh ùn tắc giao thông ạ. Vâng. Nộm còn nhiều lắm này. Vâng ạ. Đây là một cái việc làm mà sự việc xảy ra nó không mong muốn với nhà hàng và tất cả mọi người. Cam phải trích sớm không là nó xóa cái cũ. San sẻ. Công an đã đến rồi các bạn nhá. Đấy. Công an đã đến điều tra rồi. Và một phần cũng biết được rằng là cái truyền thống của người dân Việt Nam là luôn luôn đoàn kết san sẻ mỗi khi gặp khó khăn. Một lần nữa cảm ơn các ông bà các bác rất là nhiều. Chúng ta không phải là người thân quen với nhà hàng nhưng ngày hôm nay chúng ta có mặt ở đây để ủng hộ nhà hàng. Cảm ơn tất cả mọi người và chúng ta hoan hỉ di chuyển xe máy đi ạ, tránh việc ùn tắc giao thông ạ. Công an nên làm gì dân không được quay. Lên tuổi xác là sao biết được. Sau Covid là ăn đã khó khăn rồi nhưng mà nói là sự việc xảy ra cũng không mong muốn. Nếu mà đã xảy ra rồi thì chúng ta cũng không kêu ca than trách phận. Nhưng mà thật sự cảm ơn tình cảm đặc biệt của toàn thể người rất là nhiều. Và một lần nữa để thông thoáng giao thông thì xin được thông báo với các bác anh là chúng ta đang đỗ ở ngoài chỗ dạp cưới, chúng ta di chuyển luôn.
để tránh các ùn tắc giao thông, mất trật tự an toàn an ninh trên đường. Rạp rất dài, rạp phải 200 mét. Đấy, giờ mọi người đi rạp cưới rồi, các bạn xem nha, ngay cửa nhà tôi nhá. Đấy, rất dài. À, 150 mâm đặt, nhưng mà cô dâu chú rể là có thật nhưng mà không đến cưới nữa, không có khách mời. Chắc là cô dâu chú rể nó giả ấy chứ. Không, thật, người quen của chủ nhà hàng. Sao mà điều tra ra? Đấy, công an đang đến đây rồi. Thế thì phải tìm ra chứ. Công an đến đây đang trích camera nữa. Nó không đặt tiền, nó đặt tiền thì nó là dân sự như, nhưng mà không đặt tiền là lừa đảo rồi, nghe chưa? Không đặt tiền thì chết rồi. Mấy trăm triệu này cho đi nặng đấy. Ra ngay cái gì đâu mà đúng không? Người quen. Người quen nó mới không đặt tiền. Qua nó lấy gà đâu mà. Lấy mấy tạ gà nữa. Gà bây giờ ông qua lấy. Đau nhỉ? Tưởng con ra ủng hộ họ một vài mâm. Một lúc hết, kéo đến đồng lắm. Nó rẻ thì lại lỗ nhiều. Lỗ mất nửa, người ta ủng hộ thì lỗ mất nửa. Còn cái đám phong rạp này phải mấy chục triệu rồi. Qua bị phạt lấn nề đường mất 20 triệu nữa. Đấy, lực lượng công an đã đến điều tra đấy. Không quay chú. Đấy, phòng tiền phong rạp là bao tiền? Không quay vào đấy, không quay các chú, không quay các chú. Được rồi, không quay các chú. Quay này biết cái gì ảnh hưởng gì đâu. Như bàn ghế thế này. Nghe nào, vào trong nhà còn cái gì không? Nhiều người tham lam quá. Sao? Tham lam cái gì? Thấy bảo đi ra rồi không trả tiền. Bùng à? Hôi cỗ à? Em cô dâu chú rể tên là gì nhá? Cứ ngồi đây mà cười. Người ta có kính người ta. Rồi không ăn được đâu. Chịu rồi, không ăn được đâu. Triệu 8. Em ơi, các em ơi, bây giờ là xong xuôi trong này rồi, bây giờ các em cố gắng này đi ra phía bên ngoài, ra ngoài dọn hết đi, dẹp cái bàn ghế để lưu thông giao thông, các bạn đừng đây, đi ra ngoài dọn dẹp quán bàn ghế, mỗi người một chân một tay đi ra dọn dẹp. Theo như lời chủ quán thì là cô dâu chú rể này là người quen,
nên đặt cỗ nó không đặt tiền. Và trước đó còn lấy mấy tạ gà rồi. Đám cưới là không có khách mời. Thế là thế nó là người quen đấy, của người quen. Cái bảo con gửi cho nó mấy tạ gà hả? Đúng rồi. Ra đây ăn uống kiểu. À nó ăn mấy. Nó trả tiền hết thôi. Alo ạ. Đấy, ông chủ quán đấy. Alo. Hả? Không dạp dài lắm. Đấy, phông đây, dạp đây, 200 m dạp. Đấy, mọi người xem nhá, dạp rất dài. $150 bàn, 1,5 triệu một bàn. Bây giờ là người dân người ta ủng hộ cho là thanh lý còn 500.000 là người ta đến người ta ủng hộ một lúc là hết sạch rồi. Nhưng mà chắc cũng phải nỗ mất một nửa. Tiền phông dạp mấy chục triệu, bàn ghế mấy chục triệu rồi. Phạt lấn chiếm lòng đường 20 triệu nữa tối qua. Hả? Đám cưới đặt 150 bàn nhưng mà không đến ăn. Hả? Không biết ai đặt à? Biết, người quen của chủ nhà hàng. Hả? Người Thái đấy. Cùng dân tộc Thái đấy. Chết. 150 bàn cơ mà. Không ít đâu. Chị đến ủng hộ à? Xem vào còn cái gì nữa hỏi người ta. Quân đông lắm, một lúc hết sạch nhưng mà chắc vẫn còn đấy. Thôi không mua được cái gì thì ủng hộ bằng tiền. Bằng tiền á? Không phải mừng mà là ủng hộ. Đây này chị ơi, để đây này. Còn cứ vào hỏi đi, Mua bàn ghế. Cần thiết nhà hàng người ta làm thêm mấy mâm người ta làm cho mình. Hết rồi ạ, còn muốn làm thêm thôi. Cứ đặt thêm có ngay có gì đâu. Đang có người đặt 15 mâm đang đợi lấy cái kìa. Không thì mua nước dùng cũng được. Nước Súp. cứ vào đi còn nhiều. Không mua được thì ủng hộ bằng tiền. Ăn ngày nay thôi. Ăn ngày nay rồi nay tôi dọn về thôi. Ăn xong rồi. Cái lẹt hết à? Nó trong nhà kìa. Vào trong nhà thì đứng đây hỏi thì mình biết sao được. Hả? Có chứ, anh làm mâm rồi. Tối mời em. Hả? Nhất định phải mời chú rồi. Cái chú làm mấy mâm? Em vừa ra không kịp. Cái chú làm mấy mâm rồi? Nếu mà còn thì cũng làm mấy mâm đấy. Thôi cưới vợ nữa cũng được. Muốn làm vợ nữa khó lắm. Xe đang bên vỉa hè đi anh ơi. Gậy nhá. Đang ở Trung Nông đâu. Chơi với cô dâu á. Em mẹ mà vô lý nhỉ. Trước cái bữa cỗ hôm nay nó ít nhất nó phải có gia đình nhà người ta đến đây để bảo vệ
Ui nhọn trước kia đúng không? Này, thế là nó ra đây nó ăn mấy lần rồi. Thế bà chủ có bầu chứ? Bầu sắp đẻ rồi. Cái gì? Tan hoang, không có cái gì nữa.